Whoa, that's loud. Wow. I'm sorry, did I make you go deaf? Hello, everybody. Good day, mate. Woo. Now I'm awake. Okay, now I'm awake. It's 7 p.m. in Los Angeles, California. 10 a.m. in Vietnam. Good morning, Vietnam. How do you guys like the new music for the beginning? Does it get you excited? Does it make you wake up? Okay. All right. Here we go. Sorry if I shocked you. Có làm quý vị hết hồn không? I'm sorry about that. Wow. That's new music. Hello, everybody. Happy Monday. Happy Monday. If you're watching from the United States, let me see. You know what to let me see. Let me see it. Let me see it right now. If you're watching from Vietnam, if you're watching from Canada, 3. Australia, 4. Hello, Lynn. Let's see where everyone's watching. Yeah? She likes the music. I love it. Yes. Hello, Trang. Sơn from Minnesota. Great. Jim Rodder's on. So a lot of people from the United States tonight. A lot of people from the United States. We've got Phung from Vietnam. Hello, Phung. Hi, everybody. So a couple of things. First of all, we've got an interesting talk tonight about the 4% rule. Có ai bao giờ nghe cái 4% rule chưa? Yes, give me a Y if you've heard of it. Give me an N if you've never heard of 4% rule. A 4% rule là cái gì? If you don't know what it is, I want to see an N. So I want to see how much you already know. And then if not a lot of people know, then I will explain it more. But it is a rule that a lot of investors will use or talk about when they talk about retirement planning. So lots of N's. Okay, Michael has heard it. So some people have heard the 4% rule. Right. Okay, but most people have not. And it's helpful when you're thinking about retirement because very often when I ask someone how much they think they need, they don't know. I even ask them, what age do you want to retire? They don't know. So it's a good guideline to look at. Excusez-moi. But we're going to see if the 4% rule actually works and if you should follow the rule. Okay, so we'll talk about that. We've got some more people watching from Vietnam. Okay, I'm going to take a moment right now, talk about something personal một chút được không? Rồi để Leyna hỏi ý kiến quý vị ha. Rồi mình kể cái câu chuyện này nó, I'll just tell you a little bit about it, and then you can tell me if you want to hear more. Tại vì cái câu chuyện nó hơi dài dòng. And then I would like to hear what you think. Okay? I would like to hear what you think. Are you ready? It's a very personal story. Yes, ready? Hồi trước đó, cách đây mấy năm, ít nhất là 7-8 năm. I think so. Wow, bây giờ tính ra mới thấy là hơi lâu. Thì hồi xưa nhờ đó, Leyna không có quen nhiều người Việt Nam. Là tại vì bạn bè là toàn là bạn bè làm trong sở làm không à. Thì trong Đài đâu có ai người Việt đâu. Và những cái chỗ mà mình ở là cũng là toàn là người Mỹ không à. So hồi trước đi học cũng vậy, cũng toàn là người Mỹ không à. Nên không có quen nhiều người Việt Nam. Biết thì nhiều. Thì vì nhiều lúc Leyna làm những cái event ở Orange County thì gặp nhiều người thì mình biết thôi chứ mình không có thân với họ.
và bạn bè thì cũng hông có thân á, thì nói là just a few people. Bởi vậy hồi xưa đó là ba má của Lina rất là muốn mình lấy chồng Việt Nam, nhưng mà I can't help it là tại vì mình không có quen ai, thực sự là không có dịp để quen với ai hết. So, throughout high school, throughout college, throughout work, I was really never around a lot of Vietnamese people. Bởi vậy sau này Lina mới thực sự là sau khi mà làm cái channel này đó, tự nhiên cái tiếng Việt mình feel better, I feel more confident and I'm more comfortable with it. Chứ hồi trước nhiều lúc mấy tháng cũng không có nói tiếng Việt. I text my parents, ba má của Lina thì khi mà mình nói chuyện về, messaging này này kia đó, thì viết bằng tiếng Việt. Nhưng mà nếu mình nói á, sometimes mấy tháng, I don't speak Vietnamese with anybody. Nên I love this channel là tại vì I started it to help you with English, nhưng thực sự là I learned so much from you. So I learned Vietnamese and I feel more confident speaking it. Anyway, so cách đây 7-8 năm thì Lina có gặp một người, một cô bạn người Việt Nam. Thì khi khi mà mới gặp cô á, thì cô á, nghĩa là you know how you click? Remember when I talked about that? When you first meet someone and you click, là tự nhiên mình ý là có duyên, mình gặp nhau, mình thích nhau liền vậy đó. Thì cô cũng có rất là nhiều cái tâm sự buồn, thì vì cái nói chuyện vì cái tâm sự đó mà hai người rất là thân với nhau giống như chị em vậy đó. Và và cái chị này chị rất là thương nhau giống như chị em đó. Lina ở tuốt trên, Studio City, chị ở dưới, Orange County, mà chị nấu đồ ăn, chị mang lên. See, so I have a couple of friends who are like that because they know where I live, I can't get good Vietnamese food. So because they love me, they do that for me. So I was very lucky. Thì khi mà quen với cô này á, thì, tự nhiên mình cũng nghĩ là, oh, you know, now maybe my mom and dad be happy. Bây giờ mình bắt đầu mình làm bạn với, người Việt Nam, mình, you know, widen your circle. And phải nói là rất là honestly là right away mình thấy mình hông có hợp với những người kia đó. Một lần mà đi ăn, đi chơi thì khi nào cũng đi một đám đông thiệt đông. Và khi mà mới là first time rồi vậy đó là họ muốn á là mình phải mặc áo màu gì đó, còn nếu không á là họ họ không được vui này kia. Oh my God, whatever. Okay, so rồi mình cũng là theo cái whatever của họ. Mình thấy hơi mệt rồi đó, nhưng mà ô kê. Rồi khi mà trong những cái đám đông đi ăn hay đi chơi whatever, thì mới để ý là mỗi lần mà có một một cô nào mà đứng lên là đi restroom đó, thì nghe mấy người kia là nói mà hổng phải nói tốt đâu nha, về cái người mà mới vừa đứng lên đi, khi mà họ không có mặt. Khi đó mình thấy hơi ngán rồi đó, tự nhiên mình nín luôn, hông muốn đi restroom luôn. Ô kê, như vậy là quá mệt rồi, phải hông? And then drama. Lina là quen với họ, không phải thân nhưng mà quen với họ đó. Maybe trong vòng maybe nếu mà hông sai, maybe 3-4 tháng. Nhưng mà nhiều cái chuyện mà mình nếu mà không có like, they should make a movie. Then one day, my friend disappeared. Tự nhiên là she hết liên lạc luôn. Thì, text cũng không trả lời, email cũng không trả lời, kiếm trên Facebook là thấy là không có nữa, thì không có biết là cổ block mình hay sao mà hông biết. So in the beginning, Lina cũng rất là lo, hông biết là "Oh, that's so weird." Mình did I do something? So, mất liên lạc, năm này qua năm kia mất liên lạc. Rồi tự nhiên thấy cổ trở lại Facebook, tại vì tự nhiên mình thấy hình, I'm like, "Oh my God!"
mấy năm luôn á, thấy trở lại Facebook thì cũng là chụp hình chung với những cái người kia, những người xưa. Mà thực sự phải nói là she was their friend first. Leyna thì chị mới gặp sau này thôi. Thì mình cũng là okay, whatever thôi, right? So she's back, nhưng mà she cũng không có, liên lạc, không có trả lời. Thì thực sự khi mà Leyna nghĩ lại những cái I was really sad about it, I was really hurt about it là tại vì mình rất là thân mà mình không có làm gì hết. So, that's okay, cũng chỉ là một người bạn thôi. So I recently ran into her again. Như vậy là maybe 8 năm. I have to look back and see. Tự nhiên gặp lại. Và she rất là mừng. She rất là mừng và she bắt đầu là explain là tại sao. Okay? Rồi đó, okay, it's already taken two. My short story just became very long. Thì cái câu chuyện nó tiếp tục. And I want your opinion. I want your opinion. Thì sao? Quý vị thấy sao? Are you interested? Are you interested in hearing the rest of the story? Are you interested in hearing the rest of the story? Nên Lina cũng muốn là coi ý kiến của quý vị ra sao. And I don't know if men will think differently, if women will think differently. Hmm? So, interesting, yes, rồi. Như vậy là nếu lát nữa có thì mình nói tiếp, còn không thì thứ Năm nhá. Okay. Okay, everybody. Let's talk about the 4% rule. Tự nhiên mình không có muốn nói về tài chính luôn á, tự nhiên cứ I know. Nhưng mà it's what? It is Money Monday, so let's talk about it. Let's talk about it. First of all, everyone, this video is meant for educational purposes only, not to be taken as specific tax or investment advice. Nên đừng có là vì Lina nói là như vậy nhá. Nếu quý vị muốn Lina nhìn lại cái plan của quý vị, because everyone is different, please contact me. Please contact me. Còn đây á, mình sẽ nói về cái 4% rule nhá. Rồi we'll see. Okay. Okay, here we go. The 4% rule. What the heck is the 4% rule? So when you're planning for retirement, different experts have different rules of thumb. Rules of thumb. Okay? And one of them is known as the 4% rule. So this rule can be helpful in making your planning more simple. So always, if there are rules that we can follow, it makes things easier. But it may not always work, so you have to use it carefully, right? So what is the 4% rule? The 4% rule refers to how much money you withdraw each year after you retire. The rule says that you should use no more than 4% of the value of your portfolio of stocks and bonds in the first year after you stop working. Nhá. Okay? Như vậy là tổng cộng bao nhiêu đó mình nên lấy ra 4% thôi. For example, whoops, my slides. For example, if you have $100,000 when you retire, okay, so 4% of that would be what? Would be what? If you don't know this answer, you're fired. Would be $4,000. So according to the rule, you would withdraw $4,000 in your first year of retirement. Okay? So far, so good? Dễ mà phải không? Easy. All right. So the percentage stays the same each year. So it's always going to be 4%. Yeah, the percentage doesn't change. The amount changes each year with inflation. And according to the 4% rule, your portfolio should last you 30 years. Oh, really? Okay. So the rule, 4%,
Should last you 30 years. Okay. Keep in mind, however, the 4% rule assumes that when you retire, your portfolio allocation is 50% stocks and 50% bonds. Okay. This mix would mean that your return matches the overall market. So, if your portfolio is set up differently, well, then your rate of return could be very different. So, then you might be able to withdraw more or less. All right. Next slide. Next slide. Come on. Also, keep in mind the 4% rule assumes that retirement will last for 30 years. Oh, but there's a good chance that many retirees will live longer than that after they stop working, especially if you retire early. And of course, now that people are living longer. So, even if this rule lasts you for 30 years, that might not be enough. And what about taxes? Gosh darn it, no one ever talks about taxes. They will be. They will be. Yeah. If you withdraw 4,000 from an IRA, you pay federal and state taxes on that amount. So, guess what? That 4,000 may actually give you relatively less money. Yeah? All that money you're putting away in the 401k, hello? Unless it's in a Roth, you still need to pay taxes. Okay. So the 4% rule is really just a guideline, not a hard and fast rule. Quý vị hiểu hard and fast rule không? Là cái luật mà giống như là very trắng đen á. So it's a guideline là khác mà rule là khác. Okay? All right. Remember the hammer and nail? When all you have is a hammer, everything looks like a nail. That means you can't use this rule for everybody. Everyone's situation is different. So there is no way that one formula can work for everybody. It just can't. So, what are the things you do need to consider when you're planning for your retirement? You have to consider all of your other expected sources of income. I am shocked how many people forget they actually will have other sources of income, or they expect too much from it. Okay? So let's look about where those sources can be coming from. Of course, 401k or 403b, whatever retirement plan that you might be saving your money with through your employer. Okay? By the way, we all call it that. We all call saving. Well, so you're putting it away and you're investing it for your retirement. Then there's the Roth. Okay? 401k is a Roth. So a Roth IRA is after-tax dollars. So you don't have to pay taxes on that. Yeah, you've already paid it before you put it in. Pension for the few people who still have pension. Okay, pension. Oh, rental income. Some of the rental income you may already have. Some people are planning to buy property so that they can collect rental income in their retirement. Really not as passive as it sounds. It's not passive. It's a lot of work. Okay? Social Security. Your Social Security. Okay? Maybe you've got stocks. So just remember that you've got all these different sources of income. So remember that. Second thing,
what types of investments you have. Of course, this matters. Of course, it matters. If you have the type of investment that will go up and down with the market, know that your money is at risk. Know that maybe on the year that you retire, the market crashes, you're going to lose some money. And then know that when you take it out, you're going to have to pay some taxes on it. Okie dokie. How long you can expect to live? I'm again very surprised each time I talk to someone. And by the way, that's leynanguyen.net/money. That's how you make an appointment with me, so we can talk about what you have and how we can plan for your future. Nhưng mà ai cũng nói là thôi tôi không sống lâu như vậy đâu. Ủa tại sao biết hay vậy? How do you know? Sometimes I come up with a plan and I say như vậy là chị sẽ lãnh cái tiền income á, từ tuổi này đến tuổi 85. Không, không, tôi không sống lâu đến cỡ đó đâu. And then I say, nhưng mà nếu mà chị sống lâu hơn thì sao? Right? So you have to remember that you might live longer, right? You might live longer than you planned. Rồi, what your tax rate might be after you retire. Can I tell you something? All of the people that I've talked to in the last 3 months, I've only talked to 2 people who are doing it right. I've only talked to 2 people whose tax bracket will be lower in retirement. Everyone else, when we figure it out, they're going to be making more money in retirement. Yeah. Now, you might say, thì more money thì đâu sao đâu, more money thì that's good news, right? Well, more money also means more taxes. Most of the time. So depending on where you're growing that money, you have to remember your taxes. Taxes, taxes, taxes. Man, God, I hate them. But guess what? They're here. They're here to stay. You cannot avoid taxes. Sooner or later, you must pay them. So the challenge is trying to figure out, do we pay them now, a little bit at a time, or do I wait to pay them later? One big chunk. For most people, it's better to do it a little bit at a time. For just about everyone I talk to. And then the money that you just earned and paid taxes on, mình lấy cái tiền đó, mình bỏ vào cái chỗ khác, mình đầu tư cho nó grow, mai mốt mình lấy tiền ra không trả thuế. Sounds pretty good, huh? Rồi, okay. You must also remember that your needs change year to year once you stop working. So when we go back to the 4% rule, it really doesn't take into consideration that your needs might change, right? Like maybe one year you need more than another year. Okay? Maybe your children needed help to pay for a house, so you need to help them. Maybe you have grandchildren graduating from high school and you need to give them money. Maybe you sell your rental income, your rental house, and you no longer have that income, right? So many things can change that will affect how much money you need year to year. Okay. Oh, also, we talk about tax. Hello, the RMD. Nhớ không? Quý vị nhớ không? RMD. Required minimum distribution. Required minimum distribution. So this 4% rule is basically useless once you reach 72 or 73, which is when you have to start taking out withdrawals from your IRAs.
okay, known as RMDs, required minimum distribution. And these RMDs are based on a formula which will require you to take more than 4% of your remaining account value as you get older. Okay. Okay. Oh, did I mention you should worry about taxes? Yes. Please do not forget about taxes. I am amazed how many people, when planning their retirement, have not thought about taxes. Like I don't understand it. All these years they work, they bỏ tiền vào cái 401k. Rồi khi mà mình nói về retirement, mai mốt mình lấy cái tiền đó ra đó, chưa có ai nghĩ đến thuế. Tại sao vậy? Mấy chục năm mình đi làm, mình không trả thuế lên cái số tiền đó. Rồi bây giờ cái số tiền đó càng ngày nó càng lên nữa, 'cause you're investing. Thì bây giờ quý vị phải trả thuế trên cái số mà mình đã earn đó nha. Không phải cái số mà hồi xưa, nếu mà hồi xưa nó trả mình thêm 1.000, bây giờ cái 1.000 đó nó thành a much bigger number. Could be 10,000, could be 100,000. Okay? So do not forget about your taxes. You've heard me say it. Diversify, diversify, diversify. Okay? So for most people, for most people, if all you're doing is putting money away in a 401k, not enough. It is not enough. So make sure that you're saving for your retirement in more than just one vehicle, more than just one product, more than just one type of investment. Oh, sorry. Back. Here we go. Oh, mình nói chuyện về thuế chưa vậy? Taxes. Oh my gosh. Well, guess what? Your tax liability, okay? So it's good news, bad news. The good news is that your 401k is going to make a lot of money. The bad news is you're going to owe a lot in taxes. But human nature is this. You want to take the extra money, but you do not want to pay the extra taxes. And you're going to be very unhappy about it. So when I say diversify and I say think about your taxes, this also includes looking at ways to earn your money tax-free. So you've got the 401k, a traditional IRA tax bucket. Tax bucket. That's a bucket. Tax bucket. And then have a non-tax bucket. Hello, non-tax bucket. Non-tax bucket. How many of you have a non-tax bucket? A Roth is a non-tax bucket. But the Roth is a very tiny bucket. Phải không? You've got contribution limits in your Roth. So what if you can find something that's like a Roth, after-tax dollars, tax-deferred growth, tax-free income, but no limitations, no, contribution limitations. Not only no limitations, nhưng mà really no required distributions or anything like that. No age requirements, no penalties. So everyone knows about the tax bucket. Make sure you've got a non-tax bucket. Okay? And then the other thing, protection. Protection. I am so surprised at how many people don't have protection. So sometimes when I talk to people and I ask them very simply, by the way, hồi trước Leyna hơi ngại khi mà nói chuyện với nhất là người Việt Nam. Hồi trước là hơi ngại nói về chết và này kia. Nhưng mà now I am no more ngại. I am no more ngại nhé. Because you have to think about it. So I always say,
Chị ơi, nếu mà ngày mai mà cái gì mà happen to ông xã thì sao? Like, what if your husband dies tomorrow and the husband is the main, breadwinner nhá? Lương của người husband gấp 2 người vợ, có con cái nữa. So nếu mà ngày mai mà something happened to the husband thì sao? Then they say thì khi đó là mình có cái tiền 401k của ổng á, mình có cái tiền pension của ổng á, mình có cái but guess what? Ổng á chưa có trả thuế nơi cái, hai cái đó nữa nha. So we have to pay taxes on that. And guess what? Now you're not married filing jointly. Now you're single. Now you're single with double the income. So your tax bracket used to be 22%. Now it's like 34%. And that's if the tax brackets don't change, right? So those are things we need to think about. And then I say, đó là nói về là chồng mất. Còn như nếu mà chồng bệnh hoặc là bị stroke, rồi paralyzed, can't work, rồi sao? Where do you get the money to care for him? And everyone always thinks health insurance. No. Health insurance pays for your doctor's visits. Nếu mà mình cần mổ xẻ gì thì nó giúp mình thôi. They only pay a portion of that. If you need the kind of care you would need, chẳng hạn như ai mà có cha mẹ lớn tuổi, okay? Nhất ở đây ở Mỹ nè. If they get Alzheimer's, they need help. And nếu mà quý vị mà không có quit job ở nhà take care cha mẹ được á, they have to go to a nursing home. Hoặc là mình phải hire người ta tới nhà mình để take care. Tiền túi hết. Health insurance does not pay for that. So please keep that in mind. Families go bankrupt all the time. No protection. And I'm going to explain this one more time for people who think cái người mà mình mua bảo hiểm cho cái người đó đó, mình phải mua cái loại bảo hiểm mà có cái living benefit là khi họ đang sống họ hưởng được, chứ không phải là tiền tử thôi. Nhưng mà cái bảo hiểm đó nếu mà họ mất thì có tiền tử để take care of the rest of the family. Nếu mà ông chồng mất thì cái tiền tử sẽ về vợ và con. Còn nếu mà bà xã mất thì cái tiền cũng về ông chồng và mấy đứa con. Hoặc là if you're single parent. Oh my gosh. Nhất là if you're a single parent. Take care of your kids. So this is also a great thing to start for your children. It's a great way for them to save money and also be protected. Nhưng mà you do not want a high death benefit for kids. Tại vì nó không có make sense. I talked to a woman today. Okay. The whole family has the same insurance type from the same insurance company. They put a lot of money into it. Nhưng mà sau 20 năm, cái tiền lời của họ đó không có được. Cái tiền lời của họ, I think is 1/5 or 1/6 of what they put in already. That's not good investing. That's not a good plan. So, and then, cái người bán cho họ, bán cho con nít, một đứa con nít mà tiền tử 500.000. Why? That doesn't make any sense. Oh, wait a second. I'll tell you why. Big commission. Tại vì cái tiền insurance của một đứa con nít rất là thấp. Nhưng mà mua tiền tử cao thì dĩ nhiên là a lot of commission for the agent. So structure it correctly. Mình lớn tuổi, mình làm ra tiền, mình có tiền lương mình cao. Đó mới là tiền tử mới cao. That's the way you do it. Tại vì khi đó nếu mà có chuyện gì á, mình có tiền để bao cái tiền mà mình đi làm. Nhá. Và nếu mà mình mất thì mình có cái số tiền lớn để take care gia đình. Còn một đứa con nít, they don't need that. That's the wrong structure. Một đứa con nít là mình phải invest.
Nó vẫn có bảo hiểm nhưng mà mình phải invest. So down the road, mình có một đống cash. Nó lấy cái tiền đó nó đi học, nó mua nhà, nó làm đám cưới, whatever they wanna do. Nhưng mà it makes no sense for a 5-year-old to have a $500,000 life insurance policy. It doesn't. Like, you could do so much more, you could do so much better. Okay, so that's that. Are we done? Hold on, let me go back to my slides. Are we done yet? Oh, yeah, okay, so we're done. So, I know sometimes when people see and they hear about these products and right away they wanna ask, "What's the best thing for me?" Well, I don't know because I haven't looked at your stuff yet. So, what's best for you is not what's best for your neighbor. So many people I hear they say là bạn tôi đầu tư cái này, đầu tư cái kia và bạn tôi như vậy. Please, cái gì chứ tài chánh, chưa chắc chắn gì là bạn mình nói sự thật cho mình biết. Nên quý vị, bạn quý vị làm gì, good for them, mình lo cho mình đi. Okay, mình lo cho mình lo cho gia đình mình. Because mai mốt mà cái gì mà xảy ra mình không được khỏe hoặc là mình mất thì bạn của mình không có tới mà nuôi gia đình mình đâu. So, let's take care of ourselves so we can take care of our family. Okay? Okay. Um, Someone says they love paying taxes. They feel like they're doing something right. Well, good. Then you can pay my taxes too, and you can do something really right. Um, yeah. So that's a funny thing to say. Normally, when people talk like that, it's probably because they don't understand taxes. Probably because they don't understand taxes. Um, you shouldn't have to pay any more than you have to. So there's nothing wrong. We're not saying don't pay taxes. It's when you pay taxes. Okay? Big difference, yeah? When you pay taxes. Because when you pay the taxes affects how much money you'll actually have. Do you pay it all little by now, or do you pay it all in one lump sum later? Do you make more money now, or will you make more money later? Because why? Don't forget, your tax deductions go away. Không có trả tiền nhà, không có trả mortgage, không có trả tiền xe, không có trả lots of things. Con cái lớn hết rồi, no dependence. So let's remember all these things when we think about the future. And I know, and I want to prepare you, when you talk to me, I am going to make you think about how much you're spending. So many people could take home pay thì tính ra cái bill, cái expenses rồi đó. Trời ơi, dư nhiều lắm. Nhưng mà nhìn đi nhìn lại, I ask them, như vậy cái tiền này nó đi đâu? Không biết. Shopping, eating out, lots of vacations. That's great if you can afford it in the future. Meaning that's great if you have something in place, you have a plan that allows you to do that in the future, meaning allows you to live comfortably in the future. Right? So, so those are the things. So the 4% rule, it's only a guideline. It's only a guideline. Okay, guideline. So that when you start thinking, okay, như vậy là cái năm đầu mình retire thì cái portfolio mình nó worth bao nhiêu, mình nên lấy ra bao nhiêu. Nhưng mà it's not a hard rule. Nên we need to consider other things. Does an annuity affect taxes? Why, yes, it does. Yes, it does. Okay. Rồi, so we talked a little bit about that. Now remember, if you would like some help, right there on the screen. I added it now so that I don't have to keep on writing it. And I look back at the comments and people are always asking, and I have to. So there it is.
That's how you get in touch with me. Okay? Okay. Rồi. Bây giờ, you wanna get back to that story? Who wants to hear? Or if you have questions, you can ask them too. You can ask them too, and we'll answer some of those questions. Okay. Um, Maggie, you're very right. Smart people would find ways to pay less taxes legally. Absolutely, Maggie. Maggie's my new best friend. And then, of course, Tang said that's what he meant. That's a funny way of saying that because that's not what you said. That's not what you said. Michael says, not everyone has a Denny. Not everyone is a Denny. I know. I know. I wouldn't be able to handle it if everyone was a Denny. So Denny is, for anyone who doesn't know, Denny is ông xã của Leyna, and he is a licensed financial advisor. He manages 401ks, he manages portfolios, he's a wealth manager. Nên nếu mà quý vị muốn roll over cái 401k của mình đó, you know what? I should do another video on this. So many people have a brokerage account hoặc là IRA, a 401k from a former employer. Trong một cái account mà thật sự they don't know what they're doing. So if năm vừa rồi mà quý vị lost a lot of money, and by a lot I say, I don't know, to me, it depends on how much you have in there, but to me, like 20% is a lot of money. To me, I don't even want to lose 10%. But if you lost, then you shouldn't be managing money yourself because one, it's not cái này là không có phải là profession của mình. I know a lot of you love to gamble. I know a lot of you love stocks, love investing. That's good. That's great. And it's okay. Nhưng mà if you have some good money in there and you want to grow it, you want to take advantage of the upswing when it happens and it's around the corner. Might be a very big corner, might be a very long corner, but it's around the corner. Have someone personally manage your portfolio. And then some people don't know what that means. Can we roll over from traditional IRA chị? Được chứ, được chứ. Cái gì em liên lạc với chị nha. Yeah. So, when I say personally manage your money, it's they're looking at your portfolio. Còn như nếu mà cái account của mình trên Fidelity, Vanguard, all those things, great companies. They're very nice, good companies. They're big companies. Nhưng mà unless you're actually talking to someone one-on-one who's looking at your portfolio, they're not actually personally managing your portfolio. Okay? So like when they make changes, it's not just for you. It's for a lot of people. And by the way, like nothing wrong with that if you're okay with how it's been performing. Yeah? It's fine if you're okay with what you've seen so far. Nhưng mà most people would much rather do 3 to 4% better than what they did. Even when you're winning. Even when you're winning. And so anyway, if you're planning on retiring soon, get in touch with us. My husband can help you roll over your 401k, take control of it, personally manage it. That means you know what's going to happen inside it. I mean, not exactly, but you have someone who's looking at your portfolio, your situation, who knows what else you have going on, who knows you have kids who need to go to college, right? Who knows your situation. But if it's just in an account that's like you don't, sometimes you look at it, sometimes you don't. And then people say, they đau tim, they không có thích nhìn nhiều tại vì mỗi lần nhìn thấy tiền xuống, đau tim. Let someone take care of that for you. Yes. Okay. Oh, Việt Nam đang nghe hả? Hello, Vietnam. Does it require a minimum amount to be rolled over? It depends. So, my husband's firm handles now more, but like 500. I said 5 million. I forgot a couple of zeros. What's a couple of zeros?
He manages 500 million in, his firm handles 500 million in assets, and normally there's a minimum, but I have referred people to him. Right now bây giờ khi mà thấy tên Việt Nam là he always, "Is this your friend? Is this someone you know?" But now I just send an email and I introduce the two people, and, he will help you. Yeah, okay? Um, okay. Yes, let's keep this a politically free or, I politics is a good way to get yourself kicked out of here. We do not do politics. We will not discuss politics. Why? Because I still like you now. So why would we start talking about something that might make us not like each other? Okay. Thank you, Maggie. Please do keep my contact information. So there you go. That's how you get in contact with me. And I can help you with just take a look at your stuff. I was very happy to look at several policies last week, and we found problems. We found people who were upside down, just like a reverse mortgage. Là cái tiền mình đóng vào đó, nó nhiều hơn cái tiền cash value. Hứm. Nếu như vậy là đầu tư mà đầu tư kiểu đó là thôi á, right? And also, some of your policies will have something that's called return of premium. Return of premium thì mình nghe, như vậy mấy chục năm sau mà nếu mà tôi muốn tôi lấy những cái tiền vốn của mình đó, cái tiền mình đóng vào đó mình lấy về hết được. I like that, they say. Nhưng mà why would you like that? Nhá, quý vị mà đã đóng vào một cái hợp đồng mấy chục năm rồi, okay? Sau này mình càng lớn là cái tiền insurance nó càng cao. Bởi vậy mình đã bắt đầu đóng khi mình trẻ. Get in a good program, good policy. Sau này nếu mà mình lấy lại cái tiền vốn á, that means là you give them money for mấy chục năm, you give them money for free. Okay, you give them money for free. They lấy cái tiền đó, they invest, they collect tiền lời. Rồi sau đó quý vị nói, đưa lại hết cái tiền đó cho mình. Dĩ nhiên nó đưa lại rồi, tội gì mà không? Mấy chục năm, nó xài cái tiền của mình, nó đầu tư, nó ăn tiền lời, nó không có cho mình một đồng nào hết. Bây giờ quý vị lấy lại cái tiền premium, mất luôn cả cái hợp đồng. Như vậy là mai mốt mà mất là không có đồng nào. So please understand it before you make big decisions, okay? Có Leyna có thể soạn chương trình cho người chuẩn bị qua Mỹ. Like what? Bây giờ I don't know. I don't know what you mean. Bây giờ sắp qua Mỹ nhưng mà nói về gì đấy, làm sao Leyna biết được? So tell me more. It's very interesting to me. Nhá. Tell me more. Là như vậy là chị muốn biết về cái gì, nói cho Leyna biết thêm thì I will try my best. Okay? Okay. So there you go, everybody. We're going to go back to that story from the beginning just a little bit. Okay? Do you guys remember what I was telling you? Còn nhớ không? Ai mà không nhớ khi mà cái này nó đăng lại đó, quý vị về lại. Okay, về lại. Hey Holly! Hi Holly! Oh, Holly. Holly rất là dễ thương. Holly, do you mind if I'm not going to share anything like really private. Is it okay? Is it okay if I just share with them? Holly rất là dễ thương. Thì có liên lạc với Leyna và Leyna đã xem lại nhá, xem lại và, got her something better. Better bằng mọi cách đó nha. Bằng mọi cách là sau này mình có tiền tử cao hơn nhiều. Và mình không có cần phải chết mới hưởng. Mình có tiền bệnh. Mình có tiền income. Right? I mean, thật sự so normal, so simple.
Hồi trước một cái policy mình trả vô nhưng mà bây giờ nhìn lại cái tiền mình trong đó nó ít hơn cái tiền mình trả vô nữa. Nghe mà đau lòng, có phải hông Harley? Right? Nghe mà tiếc mà đau lòng dễ sợ luôn. So I said, "Let me help you." We roll it over to something else. Rồi mình roll over đó, trên cái số nha, life insurance nó không bao giờ cho quý vị mà lump sum vào một một cái lump sum là big amount nha, in one year, sẽ bị đóng thuế đó. Nhưng mà nếu mà quý vị có hợp đồng rồi và trong đó có cash, mình có thể mình roll over. That they allow you to do, that's legal. Mình roll over rồi đó thì khi đó mình có một số tiền lớn, right away, bắt đầu earn tiền compound interest nơi cái tiền đó. Nó lợi ơi là lợi á. So, right, Holly, it was a no-brainer, right? Totally a no-brainer. So, but Holly is so cute. I love, clients like Holly là tại vì she understands it, she gets it, rồi khi mà mình cần cái gì mà phải ký đó, she like right there, I love it. And then sometimes những người khác mình phải là nhắc. So, but it's okay. Nhưng mà quý vị mà fast để respond chừng nào thì the process. Because sometimes it can take 3 to 5 weeks, believe it or not. Yeah. Okay. I know. And everyone says, I wish, trời ơi, mình mà biết trước nay này kia. Nhưng mà better late than never. Nếu mà mình không có duyên gặp năm nay nhá, Harley. Harley trả vào cái hợp đồng đó thêm 5 năm, 10 năm là thê thảm á. Khi đó là đòa luôn đó. Okay. Um, Trang, hi Lena, I want to meet you up. Everyone has to go through here nha Trang. LeynaNguyen.net/money. Please go there because I need some information first. Rồi từ đó, tại vì everyone is different, từ đó Lena mới có thể là giúp được nhá. Yeah, okay. Back to that story. So she ghosted me. Yeah, that's right. You're right, Michael. She ghosted me. Ghosted. Quý vị có bao giờ nghe chưa? She ghosted me. Là cái câu đó và Lena bạn rất là thân. Rồi tự nhiên là she disappear. Text hông trả lời, email hông trả lời, Facebook hông có luôn. And then mấy năm sau tự nhiên thấy trở lại trên Facebook nhưng mà không có liên lạc với Lena. Thì Lena cũng là thì what can you do? Thì mình để yên vậy thôi, phải hông? And then I just ran into her at an event. So I have to look again to see how many years mà hình như là khi mà mình mới gặp nhau, mới làm bạn á là 8 năm rồi đó. And then she gặp lại mà she mừng lắm và she lấy cái phone lên, kéo những nè, coi nè. She goes, "Nè, em coi nè, chị vẫn còn mấy cái hình như vậy nè." Khi đó là hai đứa con của Lena nó nhỏ xíu nè, bây giờ nó cao hơn hai chị em rồi đó. And then she started to explain what happened. And I said to her, tại vì tính Lena rất là thẳng. I actually said, "Chị, I really don't understand là tại sao mà tự nhiên one day you disappear. Mà em hông biết là em có làm gì wrong hông? Em đâu làm gì đâu. Tự nhiên chị hết liên lạc với em luôn." And then she told me là without telling you too much, but for her own, like, mental wellness and for her own emotional and physical, she felt physical safety, she decided to go off the grid. So, and I get that and I respect it. And I was surprised to see her in pictures with some of the same people. Rồi khi đó Lena mới nghe là mấy người bạn kia đó, họ có vẻ là không có thích là tự nhiên chị này rất là thân với Lena. And to me, I don't know, cái tính vậy nó hơi
nó hơi con nít, phải hông? Hồi xưa, lúc bé, con gái của Leyna đó, bạn bè nó chơi nó rất là she's a good friend. And khi đó là mình bắt đầu mình nghe là, cái nhỏ bạn này không có thích là Kayla nó quen với nhỏ kia, thì nó nói là anh tây bắt đầu nói xấu nhau. Rồi con gái về kể cho Lina nghe như vậy, thì Lina mới nói là "Bây giờ vậy nè, ai mà tốt với mình á, mình tốt với họ, that's it. Còn nếu mà ai mà không có muốn mình làm bạn với người khác tại vì họ ganh, tại vì họ ghen, whatever, như vậy do you really need a friend like that? Mình có cần một người bạn như vậy hông?" Thì she gets it, and I'm so proud of her là tại vì, you know, in middle school mà mấy cái chuyện đó là chuyện thường, phải hông? Rồi lên high school cũng là mấy cái chuyện đó, còn đây mình đang nói chuyện người lớn mà. So, I heard a little bit of the explanation, a little bit of the story, là her other friends didn't like that she and I had become so close. And, nhưng mà we've reconnected, and she's so happy that we reconnected, and, she says, "Let's get together again." She has seen my children grow on Facebook, she has seen the changes in my life, and she would like to, like, connect that friendship again. So, here's my question to you. Yes, ghosting is a very immature thing for an adult to do, but to her credit, I think she was very protective of her children, and when she felt threatened in some way, she had to do what she had to do. So, whatever. And, I think that, normally, I'm not a very forgiving person, but I don't think of her ghosting me as anything that was really wrong. I don't feel like I was wronged, right? So I don't like, I mean, it hurt my feelings. I wondered for years. I wondered, what did I do? I know I didn't do anything. So it actually feels good to know that there was a reason behind it. Um, as as ridiculous or immature that reason might have been, but I don't know the I don't know, do you still like, if it was you, would you run the other way, or would you actually connect the friendship again? Hmm? Đó. Hello, Vancouver, Canada. Once we had done the fundraising with you in Vancouver. I love Vancouver. I want to go back to Vancouver. And you have a picture with me, huh? Wow. That was a long time ago. Nice to see you. Hình như hồi nãy có một người nói là, "Oh, Australia. If I'm in Australia and need your advice, yes, contact me." By the way, if if you are, living outside the United States, but you have any ties to the US, then I can help you. That's what I wanted to do in a video. Quý vị biết nếu mà mình muốn mà, like leather goods thì mình đi Ý, right? Cái đồ đạc bên đó, đồ đồ leather là nhất. Nếu mà mình muốn cái này thì mình đi đi đi, country, nước này. Còn nếu mà mình muốn chuyên môn về cái đó thì mình đi nước khác. Nước Mỹ á là you know what's special about nước Mỹ? Life insurance. Không có life insurance trên nước nào mà bảo đảm và uy tín và, val valuable, cái gì đó? Oh my gosh, giá trị bằng life insurance in the United States. Yes, and vì cái thuế đó,
Những gì mà mình có trong cái hợp đồng life insurance là không có tax. Và khi mà mình mất, hoặc là khi mà đền, hoặc là khi mà mình lấy income ra, no tax. Not only no tax nhưng mà nó không có tính vào cái số tiền lương của mình, nó không có tính được. Bởi vậy sau này Medicare không sao hết. Sau này con cái mà, xin financial aid nhá, chẳng hạn như đó, this doesn't count. Nó có bao nhiêu cái quyền lợi cho mình đó. Yeah. So, ghosting là ám ảnh không, không, ghosting là vậy nè, ghosting là đang thân, đang quen nhau tự nhiên là cut off all communication, tự nhiên là họ disappear luôn. Là một ngày đang liên lạc, đang thân, tự nhiên cái ngày hôm sau, they're nowhere to be found. Liên lạc không có được, tự nhiên họ là that's called ghosting. Okay. Minh Châu says, "Do you think her explanations are reasonable?" Mm. What I know about the group, yes, I do. And I also know just because we're talking about and with adults, just because we're adults, doesn't mean that the same crap that happened in high school doesn't happen in adult circles. And in fact, depending on the adults, depending on the circles, it's worse. It's worse. It's worse. Adult bullying is awful. Oh, I got to do a video on that. Yeah, that's true. I thought of that. I thought of that too. I certainly do not need or want any drama in my life. You know what's really cool? Lina đi cái event đó gặp rất là nhiều người nhá, lâu ngày không gặp á. And they all said, "Oh my God, tại sao dạo này trẻ vậy?" Or, you know. And I thought they were just being nice. Nhưng mà everyone I met said that. So you know what I said? I said, I'm happy. And then some of them I said, dạ là tại vì đang yêu. Mình mà happy á quý vị, it makes everything better if you're happy. Mhm. Bởi vậy I'm very comfortable. You know, sometimes thật sự Lina nghĩ là trời thương. Mình làm cái gì trời có con mắt. Trời thương Lina. Nhiều lúc mình có ý định sẽ làm như vậy, nhưng mà I don't know, something happened, rốt cuộc mình không có làm được. Rồi thì you find out là may là mình hông làm cái đó. You know what I mean? Oh, so many times. Hoặc là mình làm cái gì đó, rồi cái người đó họ họ như là họ what is the, phản bội, phải hông? Là sao? I think that's what it is. Nhưng mà mình làm những gì với trái tim của mình nhưng mà họ đối xử với mình không có tốt, nó không có make sense. Nhưng mà guess what? Sau này đó, Lina cảm thấy là cái gì tốt nó tới với mình à, like everything. Bởi vậy rất là nhiều người nói là "Oh, thank you for doing this, thank you for doing that." Nhưng mà thực sự quý vị, những cái gì mà Lina đưa ra đó, it's really không có một phần của những gì mà Lina đã nhận được. I really feel that way. I'm so lucky, really, really lucky. Mình khỏe nè, mình like, gia đình is awesome. Con cái nó ngoan mà mình nhiều lúc, oh, I just love them so much. And vợ chồng trong nhà ai cũng rất là vui vẻ. Công việc công việc hồi trước là đâu có muốn làm đâu, nhưng mà tự nhiên now I'm doing this, but I feel like I'm helping people. Mà mình làm với một cách mà I love it. And so I think that that's a way also to, keep your mind young. Lina retire rất là early, nhưng mà cái tánh mình làm sao mà mình ngồi nhà ngồi chỗ được, no way. Hồi trước ba của Lina cũng vậy đó, 49 tuổi là retire rồi. Nhưng mà you gotta do something.
You stay in the house, you drive everyone crazy, right? So, I'm just happy, right? I'm just happy. So, okay, everybody. Whew. Hey, where'd the music go? So, there you go. If there are, things you'd like me to, do a video on or talk about, please let me know, okay? Let me know in the comments. Tối nay hơi, oh, tối nay nói hơi dài dòng. Sorry about that, but I would love to know your thoughts. You guys want an update? Want an update? Là sau này nếu mà I'll keep you updated. Okay, everybody. Thank you so much for watching, for listening to me, for talking to me. Okay. Oh, hold on. Hold on. Stop. Wait, wait, wait. Mm, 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 mm. Hold on. Stop the music. 1, 2, 3, stop. Very good. Very good. Thank you. Có một người hỏi nè, cái câu hỏi này, so many people ask me nhá. Vi Lê. Vi Lê. What savings account or investment would you recommend for children? So get in contact with me and I will show you how a properly structured IUL is so awesome for kids. Be careful who structures it for you because I checked 2 of them no, today's Monday, last week. Not properly structured. Bleeding money. Nếu mà mình làm cho đúng, okay? Làm cho đúng. Thật sự khi mà mình làm như vậy á, người agent không có được commission luôn á. It's so minimal, nó không có it's more work than anything. Nhưng it is the best thing for your family. Và sau này, cháu sẽ có một số tiền lớn nếu mà cháu cần để lấy ra để đi học, hoặc là lấy ra để xây nhà, hoặc là lấy ra để tổ chức đám cưới, sẽ có. Và sau đó sẽ có tiền, retirement. I have one for my kids. Sau này á nha, 50 tuổi, mà 50 tuổi là trẻ, sau này 50 tuổi còn trẻ hơn bây giờ nữa đó. Nó sẽ mỗi năm lấy I can't remember the number now. Well over $100,000 tax free every year for the rest of her life. Có tiền tử, tiền bệnh nữa. So that's what you can do. Because savings accounts, minimal, and it's just the cash. Nó không có tiền bệnh, nó không có tiền tử nha. Và cái tiền lời mình ăn á, nó không có nhiều. 529, just like a 401k, lên xuống với thị trường. Okay? Nó xuống mà mình mất tiền. Còn sau này mà mình muốn con mình đi học, sau này con mình không đi học á, điên luôn á, tại vì cái tiền đó phải use for education. Rồi sau này nó được job, nó được YouTube job sao? Nó không có cần đi học thì sao? Right? Và mình không có những cái, restriction. No penalties, no restrictions, and protected from a downfall. Another no-brainer. Another no-brainer. Dennis, thank you so much, my dear. Yes, hit the like button, people. You tell them, Dennis. Hit the like button, people. Rồi. Okay. Now I'm gonna say goodnight. Sáng giờ làm việc quá trời á, không có ăn, I didn't even eat dinner. Hơi đói bụng rồi đó, thôi bây giờ đi ăn nhỉ? Thank you again, and I will see you Thursday. Okay? No more music. I'm just gonna say bye. Okay. I love you. Mwah. Bye. Okay.